Tớ và nhỏ bạn thân cùng đi tàu về quê ăn Tết. Nhưng tàu vừa lăn bánh, loa trên tàu bỗng vang lên: "Thưa quý cô và quý ông, chào mừng đến với chuyến tàu ghi xà u xà u xà u xà u xà u đến game ma sói. Chuyến tàu kéo dài 2 tiếng 30 phút. Bây giờ mọi người hãy về lại toa tàu của mình. Ai không về trong 3 phút sẽ bị loại ngay." Hành khách trên tàu xôn xao cả lên. Ai cũng tưởng có người chơi khăm. Tớ và nhỏ bạn thân cũng chẳng để tâm, vẫn ngồi túm tụm tám chuyện. Nhưng đúng 3 phút sau, chú trung niên bên cạnh bỗng dưng đập đầu xuống sàn, rồi ngã lăn ra bất động luôn. Chú ấy bị loại thật luôn đó. Toa tàu lập tức vang lên tiếng hét, loạn xạ cả lên. Mọi người nhận ra là tàu không đùa, bắt đầu chạy ùa về toa của mình. Nhỏ bạn thân kéo tay tớ, vì vé tàu tớ mua là toa 16, mà giờ tụi tớ đang ở toa 11. Trên đường chạy về, tớ thấy mấy người tự loại mình nằm la liệt, nhìn mà sợ phát khiếp. Cuối cùng tụi tớ đến cửa toa 16, nhưng phía trước kẹt cứng mấy người, chẳng chen vào nổi. Một bạn nữ khóc to: "Tớ ở toa 16 mà, làm ơn cho tớ vào đi, tớ không muốn bị loại." Chưa dứt lời, bạn ấy đập đầu vào tường, tự loại mình luôn tại chỗ. Cảnh này là mọi người hoảng loạn, đứng hình hết trơn. Tớ nhân cơ hội xông qua đám đông, chạy vào được toa 16. Ngay lúc đó, loa lại vang lên: "Thưa quý cô, quý ông, chúc mừng các bạn qua vòng đầu tiên. Tiếp theo, chúng tôi đã cài phần mềm vào điện thoại mọi người. Chuyến tàu này có 20 toa, trong đó một toa toàn là sát thủ. Cứ 10 phút, tàu sẽ vào hầm một lần. Sát thủ sẽ ngẫu nhiên tấn công các toa khác. Xong xuôi, mọi người bỏ phiếu chọn một toa. Toa nào nhiều phiếu nhất, hành khách trong đó sẽ tự loại hết. Game sẽ tiếp diễn đến khi tìm ra toa sát thủ. Chúc mọi người may mắn." Trên điện thoại tớ, thật sự hiện lên giao diện đỏ rực. Các ông số tương ứng 20 toa tàu. Mở mỗi ông ra là một hệ thống bỏ phiếu. Người nhiều phiếu nhất sẽ thành phát ngôn viên toa, được chat với phát ngôn viên các toa khác. Một anh sinh viên đứng bật dậy: "Đây chẳng phải game ma sói sao? Tớ là cao thủ ma sói đây. Bỏ phiếu cho tớ làm phát ngôn viên đi." Dù anh ấy trông tự tin lắm, nhưng mọi người đâu dám giao mạng mình cho anh ta. Dựa vào đâu mà tin cậu? Lỡ cậu làm cả toa tụi này tiêu thì sao? Đúng đó. Mạng tớ tự lo. Thằng nhóc tránh sang một bên đi, phải chọn người lớn làm phát ngôn viên chứ. Lúc này, đồng hồ đếm ngược chỉ còn 10 giây. Nhanh lên đi. Mọi người nghe tớ nói, cứ bỏ phiếu cho người mình tin là được. Không cần cãi nhau đâu. Không là hết giờ đó. Hành khách vội cúi đầu bấm điện thoại. Tớ cũng bỏ một phiếu. Nhưng không ngờ tới, phát ngôn viên lần này lại là tớ. Chú đối diện bảo tớ là người bình tĩnh nhất toa, nên chọn tớ. Tớ đành ngậm ngùi chấp nhận. Vào phòng chat của phát ngôn viên, để ý mấy người nói chuyện tích cực nhất. Loa từng nói, 20 toa tàu, một toa toàn sát thủ, nên phát ngôn viên toa sát thủ chắc chắn sẽ cầu lái mọi người theo hướng khác. Người xung quanh xúm lại xem, thậm chí cãi nhau to vì chuyện này. Người hăng nhất là anh sinh viên trường Hách, không được làm phát ngôn viên, cãi đến đỏ mặt tía tai. Đúng lúc ấy, loa lại vang lên: "Quý hành khách chú ý, tàu sắp vào hầm lần đầu tiên." Vừa dứt lời, bóng tối phủ kín cả toa tàu. Tớ bảo mọi người im lặng, để khỏi lọt vào tầm ngắm sát thủ. Toa tàu yên ắng ngay. Nhưng tớ nghe thấy tiếng bước chân dồn dập, như cả đám người đang tiến tới. Chú lớn tuổi hoảng hốt. Sát thủ có khi đang nhắm toa tụi mình. Chú vừa nói xong, phía sau vang lên tiếng hét thảm thiết. Chắc chắn luôn, toa 17 đang bị sát thủ tấn công. Nỗi sợ lan khắp lòng mọi người. Có người bật khóc nức nở. Vụ tấn công kéo dài chừng 5 phút. Sát thủ quay lại đường cũ. Khi tàu ra khỏi hầm, tôi thấy trên vai mình có vết tay đỏ lòm. Nhìn lại màn hình điện thoại, ông số 17 đã bị gạch chéo. Trong phòng chat ai đó nhắn: "Mọi người, có sao không? Mắt cậu để đâu vậy? Không thấy ông toa 17 à?" Phòng chat im lặng một lúc. Toa 18 lên tiếng:
Tớ nghi toa 16 là toa sát thủ. Tớ nghe tiếng bước chân sát thủ từ hướng đó vọng lại. Tớ vội giải thích. Toa 18 đừng nói bừa. Tớ cũng nghe tiếng bước chân sát thủ. Xong vụ tấn công, họ quay lại đường cũ luôn. Chắc chắn, toa sát thủ nằm trước toa 16. Toa 14 cũng bảo. Tớ cũng nghe tiếng bước chân. Toa 13, cậu nói sao? Chẳng nghe rõ gì. Toa 12 thì sao? Nghe thoáng qua thôi. Thấy dòng tin nhắn này, Trường Hách nóng mặt. Nghe cái đầu ma ấy, lúc này phải đưa thêm thông tin chứ. Rồi anh ấy hỏi tớ, vết đỏ trên vai cậu là sao vậy? Lúc sát thủ đi ngang, tay họ vô tình chạm vào tớ. Cả toa im phăng phắc. Dồn mắt nhìn tớ không cảm thấy sát thủ đi qua. Chỉ nghe tiếng hét từ toa 17. Hét xong, tàu ra khỏi hầm luôn. Mọi người gật đầu đồng tình. Tớ bỗng nhận ra, chỉ phát ngôn viên mới nghe được tiếng bước chân sát thủ. Tớ định nhắn tin này cho các phát ngôn viên khác. Nhưng vòng bỏ phiếu đã bắt đầu. Do mấy lời vừa rồi, các phát ngôn viên từ toa 14 trở lên đồng lòng, cho rằng toa sát thủ ở trước toa 13. Còn toa 13 khăng khăng là toa 12. Vì toa 12 trả lời quá đơn giản. Toa 12 cãi lại. Hai bên đấu khẩu, bôi xấu nhau. Nhưng tớ không chọn ai trong số họ. Tớ chọn chính tớ. Vài giây sau, ông của toa 12 bị gạch chéo đỏ. Trong phòng chat, toa 13 hoảng hốt. Toa 12 tự xử lẫn nhau. Như bị điều khiển vậy. Trường Hách nhìn tớ, hét lên. Toa 16 đối xử tốt với cậu vậy. Mà xin nữa cậu hại cả đám, biết không? Nhưng giờ cậu vẫn sống nhăn. Phải không? Tớ chỉ muốn tìm thêm cơ hội thôi. Ít nhất giờ biết là có thể tự bỏ phiếu cho mình. Còn cậu muốn tự tay nhấn nút loại người khác không? Trường Hách bị tớ hỏi cứng họng. Đỏ mặt quay đi. Tớ bắt đầu bàn với nhỏ bạn thân cách phá game. Nhỏ bạn thân là dân chơi ma sói thứ thiệt. Từng đấu giải chuyên nghiệp ở Ferland luôn. Nó bảo toa sát thủ chắc chắn trước toa 15. Vì toa 14 cho toa 15 nước vàng. Nhưng không loại trừ khả năng sát thủ đánh lạc hướng. Trong lúc bàn luận sôi nổi, 10 phút trôi qua nhanh như chớp. Loa lại vang lên đúng giờ. Quý hành khách chú ý, tàu sắp vào hầm lần 2. Bóng tối lại ùa đến. Tiếng bước chân cũng vang lên. Nhưng lần này chẳng ai đi ngang. Đột nhiên, một bạn nữ òa khóc. Màu bắn lên mặt tớ rồi. Họ đang tấn công ở toa 15. Trường Hách nghi ngờ ngay. Sao toa 15 lại im thin thít vậy? Hay ai đó cố tình bôi cái gì lên mặt cậu hả? Tớ nghe xong hơi ngớ người. Toa 15 đúng là đang bị tấn công thật. Còn vì sao không ai hét lên phản kháng? Chắc sát thủ dùng cách đặc biệt gì đó. Đợi tàu ra khỏi hầm, ông toa 15 và toa 5 đánh dấu đỏ luôn. Phòng chat lập tức nổ tung. Toa 15 với toa 5 tiêu rồi. Toa 16 và toa 6. Mấy cậu có nghe thấy gì không? Kỳ cục quá trời. Lần trước là toa 17, lần này là toa 15. Tớ nghi toa 16 là toa sát thủ. Cô ý đánh lạc hướng đây mà. Tớ lập tức phản pháo. Không có bằng chứng thì đừng vu khống. Tớ nghe rõ tiếng bước chân. Nhưng người ở toa 15 lại chẳng hét chút nào. Không tin thì hỏi toa 14 xem. Cậu ấy chắc cũng nghe thấy. Còn nếu tớ là sát thủ thật, thì sao toa 5 lại bị loại được? Toa 6, cậu nói gì đi? Tớ nghe tiếng bước chân từ phía sau vọng tới. Xong vụ tấn công, họ quay về toa 1 luôn. Tớ hơi bất ngờ, chẳng lẽ có 2 toa sát thủ sao? Nhưng tớ thấy không thể nào. Luật chơi bảo chỉ có 1 toa sát thủ thôi mà. Tớ nghi có vai trò khác trong game. Lúc này có khi nào phù thủy khóa miệng toa 15 không? Nên mới không ai hét được. Tớ định lên tiếng, nhưng toa 11 đã nhắn trước. Hay cứ loại toa 16 trước đi. Có người ủng hộ toa 11. Cũng có người phản đối. Tớ muốn tự bênh mình. Nhưng toa 11 lại tiếp tục lái hướng. Mọi người có để ý không? Toa 8 từ đầu đến giờ chỉ nói có một câu. Ai cũng đưa ý kiến. Chỉ mỗi cậu ấy lặn mất tăm. Toa 16 thì có. Toa 14 cho nước vàng. Khó là sát thủ lắm. Sao lại lôi tớ vào đây? Toa tụi tớ toàn người lớn với trẻ con.
Chẳng ai giành ma sói cả. Lỡ nói bậy làm dối mọi người thì sao? Phòng chat im lặng một lúc. Nhưng nhiều người vẫn bỏ phiếu toa 8. Còn tớ thì chọn toa 16. Dù sao đi nữa, tớ không muốn tiếp tay cho sát thủ. Phiếu xong xuôi. Toa 8 bị loại. Nhưng game vẫn chưa dừng. Lúc này Trường Hách cứ đòi tớ đưa điện thoại cho cậu ta. Mọi người trong toa cũng xôn xao. 2 lần đều bỏ phiếu toa 16. Mất hết lòng tin của tụi này rồi. Có người hét lên, cậu đúng là thánh mẫu. Thậm chí có người định xông tới giật. May mà chủ lớn tuổi chặn lại. Đúng lúc căng như dây đàn. Nhỏ bạn thân bỗng bảo tớ, đưa điện thoại cho Trường Hách đi. Tớ có ý hay lắm. Biết đâu lôi được toa sát thủ ra ánh sáng.